Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn thêm một cách kho cá nữa nha. Đó là món cá rô kho tộ hay còn gọi là cá rô kho tiêu với sốt kho bất bại của mình. Cá nào cũng ngon hết các bạn. Nhưng cá rô thịt béo mềm, mùi thơm đặc trưng sẽ tạo hương vị kho tiêu đúng kiểu dân dã, vô cùng bắt cơm luôn, đặc biệt không tanh nha. Nào chúng ta cùng bắt đầu làm ha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Cá rô này mình mua đã được làm sẵn như thế này. Mình đã rửa với muối và chanh sạch sẽ rồi. Các bạn có thể cắt bỏ cái phần đầu cá và cắt đôi mình cá ra cho dễ thấm, tùy thích nha các bạn. Mình thì để nguyên con để trang trí cho đẹp ha. Để kho cá cho thơm thì mình cần có hành lá. Cắt khúc phần đầu hành. Phần lá hành thì mình cắt nhỏ ra để rắc lên thành phẩm cho thơm nè. Hành tím này thì mình cắt nhỏ. Tỏi mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Thêm vài trái ớt cho có thêm màu sắc nữa nè. Mình dùng khoảng 100 g thịt mỡ heo, cắt nhỏ ra như vậy. Các bạn có thể dùng mỡ gáy hoặc là thịt ba rọi cũng được. Kho cá mình có thêm một ít mỡ sẽ béo thơm hơn đó các bạn. Mình ướp cá luôn ha, cho hết cá vào đây. Với 450 g cá, mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh vung đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này là ở nhà mình thắng nha, nó có màu nâu đỏ rất đẹp, để được rất lâu. Mình có để link ở bên dưới phần mô tả, các bạn tham khảo ha. 1 muỗng canh hành tỏi băm, nửa muỗng canh dầu ăn. Trộn đều tất cả lên. Và mình để khoảng 20 đến 30 phút cho cá thấm gia vị. Lưu ý là tùy theo độ đậm nhạt của nước màu mà các bạn gia giảm cho phù hợp nha. Pha sẵn nước sốt kho gồm có 2 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh tương ớt, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê muối, thêm 4 muỗng canh nước, khuấy đều lên. Bước cuối là kho cá. Bạn nào có nồi đất thì mình kho cho ngon ha. Đầu tiên thì mình cho thịt mỡ vào để cháy cho ra mỡ nè. Khi thịt đã ra mỡ và xém cạnh như thế này á, thì mình vớt ra để chút nữa mình sẽ cho vào kho cùng với cá nha. Còn lại mỡ ở trong nồi các bạn múc bớt ra, chừa lại khoảng 2 muỗng canh mỡ nước. Bây giờ mình cho hành tỏi vào phi lên. Khi nghe mùi thơm thì mình cho cá đã ướp vào. Cho cá áo sơ qua hành tỏi giúp cá thơm và bán đi mùi tanh rất là hiệu quả đó các bạn. Khi cá săn mặt dưới thì các bạn trở cá qua mặt còn lại ha. Mình áo sơ qua như vậy giúp cá săn mặt kho sẽ rất là ngon luôn. Sau đó các bạn cho hết cái phần nước ướp cá vào luôn.
Tiếp tục thì mình cho nước sốt kho đã pha sẵn lúc nãy vào luôn. Lúc này các bạn để lửa vừa. Cá sôi khoảng 5 phút thì các bạn trở mặt cá. Lúc này cá rất là mềm, các bạn trở cá nhẹ nhàng thôi nha, tránh cá bị vỡ và tróc da cá ha. Bây giờ mình cho ớt vào. Bây giờ mình đậy nắp lại và hạ lửa thấp hơn mức trung bình. Mình kho đầy nắp khoảng 5 phút nha. Xong rồi mình mở nắp ra. Trong lúc kho cá thì thỉnh thoảng các bạn lắc nhẹ nồi để cá không bị xích đáy nha. Vì nồi đất tụ nhiệt ở phần đáy nồi rất là nóng đó các bạn. Và cái phần thịt cháy lúc nãy đó các bạn cho vào luôn ha. Lúc này thì mình hạ lửa nhỏ cho cá sôi riu riu và mình tiếp tục kho. Mình riu lửa như vậy thêm 20 phút nữa. Khi nào các bạn thấy nước kho nó rặt lại là được nha. Các bạn nhớ là trở những con cá nằm ở trên mặt cho nó thấm gia vị nha các bạn. Lượng nước kho của mình như vậy là được. Khi nguội nó rặt lại thêm một chút nữa là vừa nha. Tuy nhiên bạn nào thích ăn rặt hơn thì mình có thể thêm thời gian kho ha. Bây giờ thì mình cho đầu hành lá vào. Như vậy là mình đã hoàn thành xong nồi cá kho rồi đó các bạn. Mình tắt bếp, rắc tiêu và hành lá nữa cho thơm nè. Yêu cầu của món kho là cá lên màu nâu đỏ đẹp mắt nè. Nước kho có độ sánh nhẹ, vị đậm đà vừa phải không quá mặn nha. Cá không bị vỡ nát, thơm và thấm gia vị. Vị cay nhẹ của tiêu, của ớt nữa mới ngon. Cá rô kho tiêu ăn với cơm thì khỏi phải chê luôn. Thịt của cá rô thơm ngọt, có hương vị đặc trưng rất riêng. Nhưng các bạn nhớ lưu ý là cá rô có phần xương nhiều nên các bạn cẩn thận khi ăn nha. Chúc các bạn kho cá và dùng cơm thật ngon miệng nhé. Nếu thích cách mình làm, cho mình một like, đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở video kỳ tới nha.